Em chào cô chú, anh chị và các bạn. Làm chà bông cá để bán theo cách của em như thế này thì rất là dễ dàng luôn á. Lười không cần gỡ xương. Đó, da em lột rất là dễ dàng, lột một cái là lên liền luôn nè. Dễ vô cùng luôn mà nhanh nữa. Mà cái cách làm này cũng không cần phải gỡ xương. Làm lười vậy nó mới hiệu quả. Cô chú anh chị mà muốn làm để ăn hay để bán thì vào cùng xem và làm với em nha. Cá sau khi mà phi lê xong rồi thì về anh chị mình đem rửa sạch sẽ giùm em nè. Rửa sạch rồi thì bây giờ em sẽ dùng nước sôi chế lên cái phần da này nè. Chế lên đây thì mình lột cái da ra rất là dễ dàng luôn. Cá của em sau khi phi lê xong là còn 5 kg. Cách phi lê cá em sẽ gắn ở đoạn cuối video, mời anh chị nán lại để xem. Đấy, em lột ra từng tảng da nè, nó tróc lên dễ vô cùng luôn nè. Và mình làm nó nhanh nữa. Đấy, sau khi em lột da xong rồi thì em có những cái phần thịt phi lê trông rất là đẹp mắt luôn. Và bây giờ thì em sẽ đem đi rửa cái phần thịt cá này một lần nữa lại cho sạch. Phi lê cá rửa sạch sẽ rồi nè, bây giờ em sẽ cho vào trong nồi và mình nấu luôn. Trước tiên em lót ở dưới đáy nồi một ít sả, một ít gừng và thêm 2 củ hành tây. Bây giờ thì em xếp cá lên ha. Mình xếp so le xen kẽ như thế này nè cho đến khi hết luôn. Xong rồi em bắc lên nấu luôn nha. Trước khi bật lửa em sẽ cho vào đây 1/2 chén nước. Anh chị cho nước ít thôi để nó không có tiếp xúc với cá ha. Để khi mình nấu mình để lửa lớn cho nó sôi lên, nó sẽ đẩy cái hơi thơm, hương thơm của sả cũng như là gừng và hành lên nè. Đó, em nấu được 5 phút thì bây giờ nó sôi và cái hương nó rất là thơm rồi. Anh chị nhìn thấy là cái khói nó bốc lên nè. Và lúc này thì em sẽ giảm cái lửa lại một chút xíu, giảm lửa vừa thôi để mình nấu từ từ cho cá nó chín. Em nấu được 25 phút rồi, bây giờ sẽ lấy cái phần sả và gừng ra. Lấy hành, gừng và sả bỏ ra rồi thì em lại tiếp tục cho cá vào nấu nữa. Lần này thì em cho gia vị vào nấu luôn. Đấy, còn cái ít nước cá em cho vào đây luôn nè. Như ban đầu em đã chia sẻ với anh chị là sau khi phi lê cá ra rồi thì còn 5 kg. Thì với 5 kg cá phi lê em dùng ở đây là 350 g nước mắm Hưng Thịnh. Cái loại nắp màu hồng nha. Em dùng thêm 10 g bột ngọt, 150 g đường cát trắng. Bây giờ thì mình cứ tiếp tục mình để lửa lớn và mình nấu cho nó sôi bùng lên luôn nha. Khi em nấu em quan sát thấy lúc này nó sôi bùng lên rồi nè, cá nó chín rồi và rất là thơm luôn nè. Đảo như này giúp cho cá nó chín đều và nó không có bị sát ở dưới đáy nồi này nè. Mình để nó bị sát là nó sẽ bị cháy á. Lửa thì em để lửa vừa. Thơm quá chừng luôn. Lúc này thì cá nó chín rồi. Thỉnh thoảng thì em lại đảo lên. Bây giờ thì anh chị ăn thử xem là đã vừa chưa.
Em thấy là nó vừa ăn rồi, nó đậm đà. Thì anh chị có thể nêm nếm theo khẩu vị vùng miền. Nếu mà thích ăn ngọt thì cho thêm đường vô, hoặc là muốn đậm đà thì mình lại thêm nước mắm vô. Lúc này lượng nước ở bên dưới nồi nó cũng cạn rồi, cho nên anh chị chịu khó đảo tí xíu. Không thôi là ở dưới đáy nồi nó bị bén. Và lửa thì anh chị giảm nhỏ lại một xíu. Đảo cho đến khi nào mà anh chị thấy cái đáy nồi nó xít xít á, là nước nó ráo hết rồi là mình ngưng ha. Thơm quá chừng luôn nè. Đó, cái phần nấu như vậy là xong rồi đó. Bây giờ thì em sẽ đem ra em xào ha. Bây giờ đến phần xào chà bông thì em cho vào trong cái chảo lớn như thế này nè. Để chà bông thơm ngon thì anh chị dùng cái chảo bằng gang á, cái chảo nó dày dày á, mình xào á nó mới thơm mới ngon. Ban đầu á chà bông còn ướt thì em để lửa lớn em đảo. Chà bông em sao á, bây giờ nó cũng gần được rồi nè, nó đang rời ra rồi nè. Nhưng mà chà bông cá đặc biệt là mình phải sao cho giòn ha, ăn mới thơm ngon và phải để được lâu nữa. Thì cái lúc này á, anh chị dùng cái chàng bằng gỗ nè, mình sủi ở dưới này mình lật lên ha, để tránh nó bị khét ở dưới nè. Mà dùng bằng cái chàng gỗ này mình đảo á, là nó không có ma sát cái chảo gang, nó không có độc ha. Lửa là em để cũng tương đối ha, không nhỏ mà cũng không lớn. Lớn quá là nó bị cháy, nó khét, nó không thơm, mà nhỏ quá cũng không thơm. Nó phải vừa vừa để cho mặt đáy ở dưới nó se se vàng rồi là mình đảo lên là nó thơm. Em sẽ đảo từng góc một nè, bây giờ em đảo góc này trước rồi mình lại trở qua đây. Đi từng góc một như vậy rồi mình lại quay trở lại bên kia là nó đã se vàng ở dưới này. Bây giờ nó hết dính chạng, hết dính đũa, nó khô rồi đó. Nhưng mà em muốn nó thơm, nó giòn hơn nên em phải đào thêm chút nữa. Đào đến khi nào mà thấy cái xương nó bạc trắng là mới được. Giờ cái xương nó lòi ra kìa, nhìn thấy còn xương trong. Thì đó, bây giờ nó khô rồi bắt đầu thấy cái xương nó lộ ra nè. Xương lộ ra nhưng mà cái xương nó chưa được trắng. Nên nó trắng nhưng mà nó chưa có được đục, nó phải đục cơ. Khi nào mà cắn cái cọng xương mà nghe nó giòn nó mới được. Cái này thì cũng tùy sở thích thôi, có người ta sao như thế này là được rồi. Nhưng mà em muốn nó giòn hơn nên là em sao thêm. Mà để biết như thế nào giòn được á, là em phải thử cái cọng xương á. Được rồi. Thử cọng xương thấy nó giòn rốp rốp vậy được à. Tắt bếp này. Để biết chà bông đã giòn được hay chưa thì em sẽ cắn thử cái cọng xương á. Nếu mà nó giòn rốp rốp á, là chà bông đã khô rồi đó. Thì bây giờ nó còn nóng nên cái chà bông anh chị mà có thử thấy nó cũng chưa giòn. Nó nguội một tí xíu thôi là nó giòn rụm luôn. Giờ thì chờ cho nó nguội rồi em sàng để lấy cái xương ra là xong rồi. Chà bông em xào xong rồi thì trong lúc này nó còn xương trong đây nè. Bây giờ làm sao để ta lấy xương ra. Thì em sẽ cho vào trong cái sàng này nè. Em sàng để lấy cái xương ra rất là nhanh và dễ luôn á. Thỉnh thoảng có cái xương nó sẽ lọt xuống dưới. Chà bông nó lọt hết xuống dưới này rồi, còn lại ở đây là xương nè cô chú. Giờ ta sẽ nhặt hết những cái xương này ra. Những cái phần thịt chà bông này nó cũng giòn luôn rồi. Ông xã em đang nhai xương cho nên là sẵn em cũng chia sẻ luôn là khi mà mình xào chà bông á, ta thử cái chà bông á thấy nó chưa có giòn, nhưng mà ta thử cọng xương thì thấy nó giòn rồi. Tức là chà bông đã đạt. Còn nếu như mà thử chà bông mà thấy nó giòn rồi á, là lúc đó quá lửa rồi, nó không còn thơm nữa đâu.
Thì khi mà mình tắt bếp đi rồi á, cái chảo nó nóng á, là từ từ cái chà bông nó nguội là nó sẽ giòn luôn. Cái này bây giờ nó cũng giòn rồi, em thả chung vào đây luôn. Mình ăn lẫn lẫn mấy cái viên này nó lại ngon nè. Rồi bây giờ tiếp tục em lại xào tiếp ha. Đây này, cái mớ xương của một mẻ sao em lượm ra nè. Đó. Bởi vì cá mình cũng đã phi lê nên nó cũng bớt đi mớ xương rồi. Còn lại một chút xương dăm ở lưng thôi cho nên nó cũng không có nhiều. Cách làm á nó rất là nhanh, đơn giản mà hiệu quả cao nè. Một lần mình làm cả chục ký cá phải re. Thì lâu lâu có một cọng xương nó lọt xuống dưới, thỉnh thoảng mình cứ dở lên mình kiểm tra thấy mình nhặt nó ra. Chứ còn khi mà ngồi mà hấp cá, kho cá xong mà mình đưa cái ra mình nhặt xương á, nó ướt á, nhặt nó lâu mà nó cũng còn bị sót nữa chứ nó không có hết hẳn đâu. Làm vậy nó mỏi mắt, mỏi lưng, mệt mỏi lắm. Còn như cái này là khỏe nè. Em rây xong rồi nè, nhanh lắm luôn á, chỉ có 20 phút là em đã rây hết cái số chà bông này rồi nè. Cái xương lấy ra cũng không có nhiều lắm, đây có nhiêu đây à. Và bây giờ thì em sẽ đem sao lại cái này một chút xíu để đảm bảo mình bảo quản á, nó được an toàn hơn. Bây giờ thì em để lửa lớn và mình sao qua nó, nhiều khi trong quá trình mình làm á, hơi tay rồi này kia nó không có được an toàn nên em sao lại. Cẩn thận thì sao lại thôi, còn không sao cũng được nữa. Chà bông này á, thì cô chú anh chị mình ăn với lại cơm hoặc ăn với cháo nha. Mình sao xong rồi mình để nguội á, bỏ vào trong bịch hoặc là trong keo, trong lọ gì dùng dần. Nếu mà để lâu thì mình để ở trong ngăn mát tủ lạnh, còn nếu để là ăn nhanh á, thì để ở ngoài thôi, không cần để tủ lạnh. Em sao như thế này rồi để ở ngoài á 4-5 tháng nó cũng không có mốc đâu, nhưng mà do làm không có chất bảo quản á cho nên mình không nên để lâu quá. Chà bông cá làm để bán, anh chị cũng có thể dùng cái cách này để làm ăn ở trong gia đình cũng rất là tiện này. Thì em cũng xin chúc cho cô chú, anh chị và các bạn làm chà bông cá ăn ngon nha. Cảm ơn cô chú, anh chị và các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau của kênh YouTube Món Ngon Mẹ Nấu. Phần phi lê cá này á, thì anh chị nhờ các cô bán cá ở ngoài chợ người ta làm giúp luôn nha. Còn nếu mà không có người làm á, thì anh chị xem cái đoạn clip em quay lại như thế này này là mình làm được thôi.